Xin chào anh em, mình đang có khá nhiều động cơ hàng bãi này anh em ạ. Hôm nay sẽ kiếm một cái để chế cái máy bơm đi. Con này anh em ạ, con này động cơ Ryobi, máy cắt cỏ. Cái con này hồi mình mua anh em ạ, thấy bảo 1500W thì phải, mình lâu không nhớ nữa. Thông số các kiểu đây anh em ạ. 40V này và chạy max 3100 vòng trên phút anh em ạ. Mình sẽ test với 40V nhé. Đây là không có tải anh em ạ. Không có tải này thì công suất nó không thể nào mắc được. Hôm trước anh em ạ, lướt Shopee này, thấy cái bộ bơm bằng nhôm đúc này cực kỳ hay luôn. Chúng ta chỉ cần chế một cái động cơ nó là cực kỳ ngon. Cái con này thấy quảng cáo dùng cho máy cắt cỏ anh em ạ. Hồi trước mình có bộ chân vịt chạy máy cắt cỏ đây, nó cũng giống nhau luôn. Bây giờ mình sẽ dùng nó để chế vào cái con động cơ kia. Cái này thì hôm mua Shopee có 280.000 anh em ạ. Nhìn ngon phết đấy. Đó, bây giờ mình sẽ lắp nó vào. Bây giờ mình sẽ cần một cái bộ khung anh em ạ, để có thể gắn cái motor vào cái cụm bơm này. Mình sẽ vẽ một cái file 3D luôn anh em ạ. Kể ra mà có máy phay dùng nhôm thì ngon, nhưng mà thôi, của nhà trồng được in 3D thì chơi bằng nhựa luôn anh em. Mình đã thử xong bộ khung anh em ạ. Nhựa để lâu nó có cả tơ. Có vẻ cái này mình làm hơi mỏng, thấy nó còn hơi mềm như này này. Chắc mình sẽ làm một bộ nó có hai cái khung đỡ này luôn. Đây anh em ạ, mình làm lại cái này. Đấy, cái này chắc chắn hơn nhiều luôn. Nếu mà cái này bằng nhôm anh em ạ thì mới dùng được, còn bằng nhựa thì phải chơi cái như thế này nó mới chắc chắn được. Bây giờ mình sẽ lắp nó vào nhé. Mình sẽ dùng cái ống này anh em ạ, hoặc là cái ống này đi, để kết nối cái motor và cái trục bơm. Cái này anh em ạ, cực kỳ dài này, có cáp đầy đủ hết luôn, cáp dù. Như vậy là mình đã gắn xong nhá. Mình cho hai cái này đối xứng nhau này để cho đỡ bị rung.
Mình sẽ cần thêm một cái cổ hút nhé. Mình cũng vẽ 3D luôn. Tại vì cái máy bơm ấy không có cái cổ hút như này anh em ạ. Nó chỉ có mỗi cái lọc rác thôi. Mình vẽ in luôn hai cái. Một cái là có cút vuông luôn này, một cái là thẳng. Nếu mà cái thẳng này chúng ta dùng một cút vuông này, nó cũng như thế luôn anh em ạ. Mình sẽ dùng pin Makita 40V nhé. Ngon lắm rồi anh em ạ. Bây giờ phải đi test nước thôi.